Mẹ, chúng con đến muộn. Con và Lâm Hải chúc mẹ phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Tôi nói Diệp Ngọc Thục, cô có ý gì? Hôm nay là đại thọ của mẹ. Mộng Điệp, người nhà Diệp Phàm, cô lại dẫn tên ngốc này đến. Cô là đến chúc thọ mẹ hay là muốn chọc tức mẹ? Cô còn chưa thấy đủ mất mặt sao? Trong trường hợp này, cô lại dám dẫn tên ngốc này vào. Người đâu? Đuổi tên ngốc này ra ngoài cho ta, kẻo làm mất hứng của mọi người. Nhìn phát nán. Mẹ, Lâm Hải sẽ không quậy phá đâu. Con xin mẹ đừng đuổi anh ấy ra ngoài. Con còn cầu xin cho hắn. Mẹ đã bảo con rời khỏi tên ngốc này, con cứ không nghe. Hôm nay còn dẫn hắn đến đây. Con muốn chọc tức mẹ đến mất mạng sao? Người đâu? Đuổi hắn ra ngoài cho ta. Tôi không đi. Các người làm gì vậy? Vợ, Lâm Hải. Tôi không, Lâm Hải, tôi không đi. Mẹ. Đừng đánh tôi. Cha, đừng đánh tôi. Con là Tiểu Phàm mà cha. Cha, không sao rồi. Về nhà thôi. Đi, về nhà. Tôi đã cảnh cáo ngươi rồi. Nếu bây giờ cô đi với Vương Tổng, lão Thái Quân còn có thể đối đãi tốt với tên ngốc này, cho hắn một miếng cơm ăn. Nếu không thì cứ đợi tên ngốc này đói ở ngoài đường. Mẹ, con xin mẹ. Anh ấy là cha của Tiểu Phàm. Con không thể làm chuyện có lỗi với Lâm Hải, có lỗi với Tiểu Phàm. Diệp gia có được ngày hôm nay là nhờ công lao của Lâm Hải. Mẹ, cô im miệng cho tôi. Năm đó là năm đó, bây giờ là bây giờ. Nếu không phải vì cô, Diệp gia đâu phải chịu nhiều điều tiếng như vậy. Cô cũng đã lớn tuổi rồi. Người ta Vương Tổng bằng lòng lấy cô thì cô nên vui đi. Diệp Linh, chị họ của Diệp Phàm, đừng có không biết điều. Những kẻ không biết điều là các người. Mẹ, là con bất hiếu. Tiểu Phàm, con về rồi. Bao nhiêu năm qua mẹ đã chịu khổ rồi. Bây giờ con đã trở về. Từ hôm nay trở đi, con sẽ không để mẹ phải chịu bất kỳ bất ức nào nữa. Đồ con hoang này, sao không mất quách ngoài đường đi? Sao? Nghe giọng điệu này là muốn banh vực tên ngốc này, đòi lại công bằng sao? Đúng vậy. Tôi trở về lần này chính là muốn đòi lại công bằng. Các người bây giờ là qua cầu rút ván. Bao nhiêu năm qua, nếu không phải cha tôi giúp Diệp gia các người xoay chuyển tình thế, thì Diệp gia các người có được ngày hôm nay sao? Sao? Bây giờ ông ấy gặp chuyện không may, các người lại muốn bỏ mặc ông ấy, phải không? Láo xược. Cậu dám dùng giọng điệu này để nói chuyện với chúng ta? Trong mắt cậu còn có những bậc trưởng bối này không? Đồ con hoang, vẫn chỉ là con hoang, không có chút giáo dục nào. Lúc trước nên để cậu theo họ Lâm, họ của tên ngốc này. Một đứa con hoang, không xứng mang họ Diệp. Để hắn mang họ Diệp, đúng là sỉ nhục Diệp gia. Cô mới là kẻ không có giáo dục. Đồ con hoang, cậu dám đánh tôi, mau quỳ xuống cho tôi. Nếu không sẽ khiến cậu giống như tên ngốc này, cả đời ngồi xe lăn. Tôi thấy nó ở bên ngoài quen phóng túng rồi, chẳng có chút quy củ nào. Dám ra tay trước mặt lão Thái Quân. Lão Thái Quân, hành vi này nó căn bản không coi người ra gì. Nếu không nghiêm trị, sau này không biết nó sẽ gây ra chuyện gì nữa. Đúng là không thể tưởng tượng nổi. Diệp Phàm, con có coi ta, bà già này ra gì không? Nếu con thật sự coi ta là bà nội thì mau quỳ xuống. Xin lỗi Linh Linh. Nghe thấy chưa? Bà nội đã lên tiếng rồi, cậu còn không mau xin lỗi. Tiểu Phàm, mau xin lỗi Linh Linh đi. Dù sao cô ấy vẫn là chị con. Mẹ, cô ta có tư cách gì mà bắt con xin lỗi? Bọn chúng cứ gọi con là đồ con hoang. Điều này không chỉ là sỉ nhục con, mà còn sỉ nhục bố và mẹ nữa. Trong lòng cô ta hoàn toàn không có người cô này. Sao nào? Chẳng lẽ tôi gọi sai sao? Tôi nói cho anh biết, bạn trai tôi
là một trong những cổ đông của tập đoàn Long Đằng, cậu chủ nhà họ Chu. Tập đoàn Long Đằng được coi là bá chủ toàn Vân Thành. Hôm nay nếu anh không quỳ xuống xin lỗi tôi sẽ bảo anh ấy tìm người đánh gãy chân anh ngay lập tức. Chu Gia Đống, thiếu gia Chu gia. Lão Thái Quân, chúc bà phúc như Đông Hải. Đây là lễ vật mừng thọ của bà. Một củ nhân sâm 100 năm. Chút quà mọn. Chủ thiếu gia, cậu quá khách sáo rồi. Linh Linh, có chuyện gì vậy? Sao lại tủi thân thế này? Ai bắt nạt em? Chủ thiếu gia, đứa con hoang này vừa tát em một cái. Anh phải làm chủ cho em. Được rồi. Nhóc con, mau quỳ xuống xin lỗi đi. Tôi cho cậu một cơ hội này thôi. Chủ thiếu gia đã lên tiếng rồi, cậu còn không mau quỳ xuống. Nếu tôi không quỳ thì sao? Không quỳ. Cậu biết tôi là ai không? Bố tôi là quản lý cấp cao của tập đoàn Long Đằng. Cậu biết tập đoàn Long Đằng không? Đó là ông trời của Vân Thành đấy. Kẻ nào đắc tội với tập đoàn Long Đằng đều đang vội vàng đi đầu thai. Hay là cậu cũng thử xem. Tiểu Phàm, chúng ta không thể chọc vào tập đoàn Long Đằng. Con mau xin lỗi Linh Linh đi. Con vừa mới trở về, mẹ không thể mất con thêm lần nữa. Nhớ kỹ, là quỳ xuống xin lỗi. Còn phải dập đầu 3 cái thật to nữa. Tự mắng mình là đồ con hoang. Con trai của quản lý cấp cao tập đoàn Long Đằng. Rất lợi hại. Vậy các người có biết tôi là ai không? Tin hay không, chỉ cần một câu nói của tôi, cái gọi là bá chủ tập đoàn Long Đằng của các người sẽ lập tức biến mất. Ai mà khẩu khí lớn thế nhỉ? Vương Thịnh Tư, tổng tài Vương Thị. Vương tổng, ngài đúng là khách quý. Chính là thằng nhóc này. Ăn nói ngông cuồng, còn dám xúc phạm tập đoàn Long Đằng. Đúng là thứ không biết sống mất. Vương tổng, ngài còn chưa biết sao? Thằng nhóc này chính là đứa con hoang của Diệp Ngọc Thục. Và tên ngốc đó đúng là con của tên ngốc. Di chuyển thật đấy. Tôi thấy đầu óc cậu cũng không được tốt lắm. Ngọc Thục, số cô thật khổ, phải chăm sóc hai tên ngốc này. Cô cứ như vậy, chỉ cần hầu hạ tôi tốt, tôi đảm bảo cô sẽ được cơm no áo ấm, hưởng vinh hoa phú quý không hết. Thế nào? Tôi cảnh cáo ông, nếu ông còn dám đánh chủ ý lên mẹ tôi sẽ cho ông mất không có chỗ chôn. Thằng nhãi danh, mày còn dám đe dọa tôi? Mày biết tôi là ai không? Tôi là cổ đông của Long Đằng tập đoàn. Ở Long Đằng tập đoàn, chúng ta chỉ đứng sau cha con họ Long. Tôi để mắt đến mẹ mày, đó là vinh hạnh của bà ta. Ngọc Thục, bây giờ Vương tổng đã ở đây rồi, tôi cho cô một cơ hội cuối cùng. Hoặc là đi hầu hạ Vương tổng, hoặc là thằng nhóc này tối nay sẽ bị đánh mất mạng. Đại tiểu thư, sao cô lại đến đây? Kéo hắn lại cho tôi. Đánh gãy chân. Đại tiểu thư, tại sao lại thế này? Đại tiểu thư tha mạng. Long Gia Vân, Long Đằng tập đoàn, bái kiến đế sư. Xin đế sư cứu cha tôi. Đại hạ đế sư? Cái gì? Anh ta là đế sư? Đế sư? Đại tiểu thư, cô nói anh ta là đại hạ đế sư? Không thể nào. Con trai của một tên ngốc sao có thể là đại hạ đế sư được? Cô có bị lừa không? Anh đang dạy tôi làm việc sao? Mấy người thật to gan, dám sỉ nhục đế sư. Chán sống. Không dám. Long đại tiểu thư, anh ta thật sự không phải là đế sư gì cả. Anh ta chỉ là một tên phế vật thôi. Vừa rồi cũng chỉ là mạo nhận đế sư đại hạ. Đây là một kẻ lừa đảo. Cô tuyệt đối đừng mắc lừa hắn. Phải đó, hắn có phải đế sư hay không chúng ta còn chưa biết sao. Những năm nay hắn không ở Diệp gia,
Tôi nghi ngờ hắn vẫn luôn ở bên ngoài lừa bịp. Nếu hắn thật sự là đế sư, sao không chữa khỏi cho tên ngốc đó chứ? Còn ngây ra đó làm gì? Mau lôi hắn ra ngoài. Dám lừa gạt cả đến Long đại tiểu thư, đúng là to gan lớn mật. Đúng vậy, Long đại tiểu thư, nếu cô muốn trừng phạt thì cứ phạt tên lừa đảo đó thôi. Chúng tôi vừa mới đuổi hắn ra khỏi nhà rồi. Hắn với Diệp gia chúng tôi chẳng có chút quan hệ nào cả. Cầm miệng. Hắn có phải kẻ lừa đảo hay không? Tôi rõ hơn bất cứ ai trong các người. Hình như chúng ta không quen biết nhau. Ai nói với cô tôi là đế sư? Đế sư? 2 hôm trước cha tôi đột nhiên mắc bệnh nặng, ngay cả Giang thần y của Vân Thành cũng bó tay. Ông ấy nói với tôi, đế sư đại hạ đang ở Diệp gia. Giang thần y, họ Giang, chẳng lẽ có quan hệ với Giang Đào? Hình như chúng ta không quen biết nhau. Ai nói với cô tôi là đế sư? Đại tiểu thư, đế sư đại hạ mà Giang thần y nói chắc chắn không phải hắn. Đế sư đại hạ là nhân vật như thế nào? Sao lại không có lấy một tên tùy tùng? Điều này không thể nào. Tôi dám chắc chắn, hắn chắc chắn là một kẻ lừa đảo. Tôi thấy vẫn nên bắt hắn lại trước đã. Đại tiểu thư, cô lại đi tin tên phế vật này là đế sư. Tôi thấy chắc chắn cô nhận nhầm người rồi. Đồ hỗn xược, còn dám sỉ nhục đế sư, đúng là không biết điều. Kính xin đế sư ra tay cứu cha tôi. Tôi không phải đế sư gì cả. Cô nhận nhầm người rồi. Đại tiểu thư, cô xem, tôi đã nói hắn không phải đế sư mà. Nếu đế sư đã đến Vân Thành, sao chúng ta lại không nhận được tin tức gì? Anh thật sự không phải đế sư. Tuy ta không phải đế sư, nhưng ta biết y thuật, có thể cứu cha cô. Đại tiểu thư, cô vẫn nên suy nghĩ kỹ. Giang thần y thuật cao minh như vậy còn không chữa khỏi cho Long tổng, hắn có tài cán gì, sao có thể chữa khỏi được? Đúng vậy, Long đại tiểu thư, lời của một tên lừa đảo tuyệt đối không thể tin. Hắn ngay cả đế sư đại hạ cũng dám mạo nhận, còn gì không dám làm nữa. Vậy anh không phải đế sư? Đế sư ở đâu? Chút bệnh vặt này cần gì đế sư ra tay? Tôi ra tay là đủ rồi. Anh thật sự có bản lĩnh đó. Hắn có bản lĩnh đó thì heo nái cũng biết leo cây. Đại tiểu thư, tuyệt đối không thể tin hắn. Thằng nhãi này tâm địa bất chính, tuyệt đối không thể để hắn chữa bệnh cho Long tổng. Đại tiểu thư, chủ thiếu gia nói đúng lắm. Như vậy, thằng nhãi này nếu thật sự có bản lĩnh này, chúng ta cứ để hắn chữa bệnh cho tên ngốc này. Nếu hắn chữa khỏi cho tên ngốc này thì hắn là thần y. Nếu chữa không khỏi, kéo ra ngoài đánh mất mạng. Đại tiểu thư, cô thấy sao? Họ nói cũng không phải là không có lý. Vậy đi, nếu anh có thể chứng minh y thuật của mình, tôi sẽ tin anh. Được. Vậy tất cả các người hãy mở to mắt ra mà nhìn, tôi làm thế nào. Mời. Tiểu Phàm, con thật sự có nắm chắc không? Mẹ yên tâm đi, con nhất định sẽ chữa khỏi cho cha. Ông ấy nhất định có thể đứng dậy giống như người bình thường vậy. Làm bộ làm tịch, đừng để đến lúc chữa không khỏi lại chữa mất tên ngốc này. Mất là tốt rồi, mất là xong hết mọi chuyện. Thằng nhãi này cũng có thể lộ nguyên hình, đến lúc đó chỉ có đường mất. Trên đường xuống Hoàng Tuyền, hai cha con còn có thể làm bạn với nhau. Nhãi danh, người cứ giả vờ đi, một lát nữa xem ta xử lý người thế nào. Lâm Hải, chuyện gì vậy? Lâm Hải, đại tiểu thư, cô xem, tôi đã nói hắn là kẻ lừa đảo mà. Hắn ta hại cả cha mình rồi. Thằng nhãi, ngươi xem ta xử lý ngươi thế nào. Đại tiểu thư, tôi đã bảo là tên này không hiểu y thuật, là một tên lang băm lừa đảo mà. Cô xem, hắn ta hại cả cha mình rồi. Nếu để hắn chữa cho Long tổng, vậy thì quá nguy hiểm rồi. Giống đê tiện vẫn hoàn giống đê tiện. Vì muốn lừa người, ngay cả cha ruột của mình cũng ra tay được. Diệp Phàm, cậu còn gì để nói nữa không? Người đâu? Đừng để hắn chạy, bắt hắn lại, chờ xử lý. Các ngươi lắm lời quá. Ai nói cha ta mất rồi? Tôi vừa châm cứu cho ông ấy, chân khí đang vận hành, hiện tại đã phong bế thất kinh bát mạch của ông ấy. Ông ấy chỉ là tạm thời hôn mê thôi, sẽ nhanh chóng tỉnh lại. Ngươi bịa, ngươi cứ tiếp tục bịa đi. Ngươi chẳng qua chỉ đang câu giờ mà thôi. Hôm nay ta muốn xem ngươi làm sao bước ra khỏi cánh cửa này. Tôi vốn còn đang nghĩ xử lý tên ngốc này thế nào, không ngờ lại là cậu giúp ta một việc lớn. Tôi cảm ơn cậu. Để bày tỏ lòng cảm tạ của
Tôi sẽ đưa mẹ cậu lên giường, để cậu nhìn xem. Tôi sẽ từ từ đùa bỡn. Cảm giác đó sẽ khiến cậu khắc cốt ghi tâm. Nếu ông còn dám làm hại mẹ tôi sẽ khiến ông tuyệt tự. Ông không sao chứ? Tôi sẽ khiến cậu trả giá hơn thế này gấp ngàn lần. Diệp Phàm, cậu dám làm thế với Vương tổng sao? Lần này ngươi tiêu chắc rồi. Giờ thì không ai cứu được cậu nữa đâu. Đại tiểu thư, việc đã đến nước này, tên tiểu tử này còn vanh váo như vậy, cô mau chóng bắt hắn lại. Nếu không để hắn chạy mất thì rất nguy hiểm. Cha anh thật sự chưa mất? Đương nhiên là chưa mất, vẫn sống rất tốt. Anh bịa đặt. Anh cứ tiếp tục đi. Tôi sẽ cho anh thấy hôm nay anh mất như thế nào. Thời gian sắp đến rồi. Tất cả hãy nhìn cho kỹ. Mở mắt ra rồi. Lâm Hải, anh tỉnh rồi. Anh cuối cùng cũng tỉnh rồi. Anh như vừa trải qua một giấc mơ dài. Anh cuối cùng cũng tỉnh. Anh làm sao vậy? Anh không ngốc nữa rồi. Anh cuối cùng cũng tỉnh lại rồi. Lâm Hải, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Anh nhớ, hình như anh bị tai nạn xe. Sau đó thì không nhớ gì nữa. Kỳ tích, Lâm Hải thật sự tỉnh lại rồi. Thật sự đã chữa khỏi rồi. Ngớ ngẩn 20 năm rồi, cứ như vậy mà khỏi. Điều này không thể nào. Sự thật bày ra trước mắt, anh còn dám nghi ngờ sao? Xin thần y thứ tội. Vừa rồi Giao Vân không nên nghi ngờ thực lực của ngài. Cầu xin ngài cứu giúp cha tôi. Không phải là không được, nhưng ta có điều kiện. Thần y cứ việc dặn dò. Bất kể điều kiện gì, chỉ cần ngài chữa khỏi cho cha tôi, dù là để tôi lấy thân báo đáp, tôi cũng sẽ không từ chối. Long tiểu thư hiểu lầm rồi. Tôi đã có vị hôn thê rồi. Tên hỗn đản này, hắn làm nhục mẹ tôi phải bắt hắn trả giá. Ở Vân Thành, Long Đằng tập đoàn chính là trời. Muốn ai sống thì sống, muốn ai mất thì mất. Thần y, ngài muốn xử trí thế nào? Long tiểu thư cứ tự nhiên. Đã rõ. Từ hôm nay trở đi, trục xuất Vương ra khỏi Long Đằng tập đoàn, trục xuất khỏi Vân Thành. Lão công, năm đó sau khi anh gặp chuyện, tuy anh sống sót, nhưng anh đã ngớ ngẩn 21 năm. Đôi chân của anh cũng tàn phế. Tiểu Phàm, lại đây. Anh xem, đây là con trai của chúng ta. Giờ đã lớn rồi. Nó tên là Tiểu Phàm. Chính là nó đã chữa khỏi cho anh. Ba, đứa trẻ ngoan. Cha có lỗi. Bao năm qua, hai mẹ con đã chịu khổ rồi. Cha, chuyện này không trách cha được. Đến đây, giờ con sẽ chữa khỏi chân cho cha. Có cảm giác gì không? Thế nào? Sao lại nóng lên thế này? Có cảm giác. Có muốn thử đứng dậy không? Đến đây, em đỡ anh. Cẩn thận. Thật sự đã khỏi rồi. Đúng là thần y. Thật kỳ diệu. Chồng, anh đã hoàn toàn khỏe mạnh rồi. Long tiểu thư, còn một chuyện nữa. Thần y cứ phân phó. Diệp thị tập đoàn này vốn dĩ là cơ nghiệp cha tôi gây dựng. Giờ cha tôi cũng đã bình phục. Quyền kiểm soát này có phải nên trả lại không? Không thể nào. Lâm Hải chỉ là một chàng rể, sao có thể giao Diệp thị cho hắn? Đúng vậy. Muốn Diệp thị tập đoàn, không có cửa đâu. Không phải cô nói là được. Tôi có thể khiến Diệp thị tập đoàn phá sản chỉ sau một đêm, cũng có thể khiến Diệp thị tập đoàn phất lên chỉ sau một đêm. Từ hôm nay trở đi, Diệp thị tập đoàn sẽ do Lâm tiên sinh nắm quyền. Những người khác cút hết ra ngoài. Ai dám xen vào, tôi sẽ không tha. Long tiểu thư, không được đâu. Diệp thị tập đoàn này là tâm huyết bao năm của tôi. Đúng vậy. Nhảm nhí. Nếu không phải cha tôi đặt nền móng vững chắc như vậy, thì chỉ với mấy người, cho thêm 50 năm nữa, các người làm được đến ngày hôm nay sao?
Nếu sau khi cha tôi xảy ra chuyện, mấy người đối xử tốt, thì hôm nay tôi sẽ không đối xử với mấy người như vậy. Nhưng đến bây giờ, mấy người là tự làm tự chịu. Chủ thiếu gia, tôi cầu xin anh giúp chúng tôi cầu xin đi. Không còn Diệp thị tập đoàn, chúng tôi biết làm sao. Xin đi mà. Đại tiểu thư, Diệp thị tập đoàn vốn dĩ là của nhà họ Diệp. Lâm Hải chỉ là một chàng rể. Cô bây giờ giao Diệp thị tập đoàn cho Lâm Hải, không ổn lắm đâu. Anh là cái thá gì? Lúc nãy tôi vẫn chưa tính sổ với anh. Anh cũng xứng thay họ cầu xin sao? Út ngay cho ta. Đúng ca. Diệp Phàm, vừa rồi là bà không tốt. Cầu xin con, cầu xin Long tiểu thư, đừng đuổi chúng ta ra khỏi Diệp thị tập đoàn. Biết vậy mà sao vẫn làm? Tôi đã nói rồi, tôi không còn quan hệ gì với nhà họ Diệp nữa. Hút nhanh đi. Ngọc Thục, rời khỏi Diệp thị tập đoàn, chúng ta có thể đi đâu? Mẹ, sức khỏe mẹ không tốt, em nỡ để mẹ lang thang đầu đường xó chợ sao? Tiểu Phàm, hay là mẹ đừng nói nữa. Bọn họ đã đối xử với mẹ như thế nào? Hôm nay bọn họ rơi vào tình cảnh này, đều là gieo gió gặt bão. Diệp Phàm, bà nội quỳ xuống cho con được không? Long tiểu thư, bảo bọn họ cút nhanh đi. Tôi còn phải đi chữa bệnh cho Long tổng. Người đâu? Tống cổ bọn họ ra ngoài cho ta. Diệp thần y, đây chính là cha tôi, vẫn mong ngài ra tay cứu giúp. Không có vấn đề gì lớn, chỉ cần tôi dùng chút kỹ xảo, nhất định có thể chữa khỏi cho ông ấy. Đại tiểu thư, vị này chính là đại hạ đế sư phải không? Lão hủ bái kiến đế sư. Giang thần y, đế sư không có ở Diệp gia. Vị này là Diệp thần y. Cái gì? Hắn không phải đế sư. Đại tiểu thư, cô làm vậy chẳng phải hồ đồ sao? Thằng nhãi này lông còn chưa mọc đủ mà dám tự xưng là thần y. Giang thần y, y thuật của Diệp thần y tôi đã được lĩnh giáo rồi. Thần hồ kỳ kỹ, ông cứ yên tâm đi, tuyệt đối sẽ không có chuyện gì. Đại tiểu thư, tuyệt đối đừng để bị hắn lừa gạt. Lão phu hành y mấy chục năm, còn chưa từng thấy người nào trẻ như vậy mà dám tự xưng là thần y. Loại người này nhất định là kẻ lừa đảo. Tôi nói ông y thuật không được thì thôi, còn thiển cận nữa. Ông loại người này xứng gọi là thần y sao? Lão phu hành y mấy chục năm, chẳng lẽ còn không bằng thằng nhãi danh con như ngươi sao? Đại tiểu thư, tính mạng của Long tổng há có thể xem thường. Mong cô suy nghĩ lại. Vậy nếu tôi chữa khỏi thì như thế nào? Ngươi trẻ tuổi, đừng tự cao tự đại như vậy, nói khoác không biết ngượng. Nếu ngươi có thể chữa khỏi bệnh của Long tổng, tôi sẽ quỳ xuống dập đầu cho ngươi. Được thôi, vậy thì ông hãy ra chỗ khác, mở to mắt, nhìn cho kỹ vào. Được, nhãi danh, tôi muốn xem ngươi có bản lĩnh gì, dám ở trước mặt ta giả vờ giả vịt. Nếu Long tổng có mệnh hệ gì, ngươi phải đền mạng. Đây chính là âm dương sinh tử châm. Một châm thôi có thể khiến người ta sống. Càn khôn đảo lộn, âm dương nghịch chuyển, vô sở bất năng. Long đẳng phi gia chủ Long gia. Không ngờ lão phu khi còn sống còn có thể được chứng kiến thuật châm thần kỳ trong truyền thuyết. Ông còn nhận ra âm dương sinh tử châm pháp này, chứng tỏ ông cũng không phải một tên lang băm giang hồ. Ba ơi! Diệp thần y, ba tôi rốt cuộc là thế nào rồi? Long tổng đã không còn mạch tượng. Long tổng bị hắn ta hại mất mạng rồi. Tôi đã biết mà. Long tổng bây giờ bị người hại mất rồi. Đại tiểu thư, lập tức bắt hắn lại, đừng để hắn chạy thoát. Diệp thần y, anh tốt nhất hãy cho tôi một lời giải thích hợp lý. Nếu ba tôi thật sự có chuyện gì, tôi sẽ cho anh xuống chôn cùng. Mạch tượng của Long tổng đã không còn nói nhảm với hắn làm gì nữa. Người đâu? Bắt tên hung thủ hại mất Long tổng lại cho ta. Ai nói với ông ấy mất rồi? Không có mạch đập, nhất định là đã mất sao? Ông còn nhận ra được âm dương sinh tử châm này? Ông chẳng lẽ không biết cái gì gọi là giả mất hay sao? Giả mất gì chứ? Ngươi đừng có ở đây mà nói hưu nói vượn nữa. Các ngươi còn ngây ra đó làm gì? Bắt hắn lại cho ta. Dạ.
Cha không sao rồi. Thần y đang cứu ba, không phải hại ba. Ba bây giờ cảm thấy tốt hơn nhiều rồi. Cảm tạ thần y đã cứu ta một mạng. Ta, Long Đẳng Phi, nợ ngươi một mạng. Thần y, sau này có việc gì cứ việc mở lời. Điều này sao có thể? Vừa rồi ngài rõ ràng không còn mạch đập nữa. Ngu dốt không phải lỗi của ngươi, nhưng ngu dốt mà còn không biết thân biết phận thì ngươi thật không xứng đáng được gọi là thần y. Vừa rồi chính là vì ông suýt chút nữa đã trách lầm ân nhân cứu mạng của chúng tôi. Ông còn không mau quỳ xuống dập đầu tạ lỗi với Diệp thần y. Diệp thần y, vừa rồi là ta có mắt như mù, mong ngài thứ lỗi. Xin Diệp thần y hãy cho ta thêm một cơ hội. Thần y, lão Giang cũng là bạn nhiều năm của ta, hắn chắc chắn không phải là cố ý. Mong thần y tha cho hắn. Long tổng nói vậy rồi thì chuyện này coi như xong. Cảm tạ thần y. Dương công tử hôm nay đến nhà cầu hôn Vương Khởi Uy, ba của Vương Phi Huyên. Đối với Vương gia mà nói, đây là cơ hội trỗi dậy tuyệt vời. Con phải nắm bắt cho tốt. Cha, con đã nói rồi. Vương Phi Huyên, tiểu thư Vương gia, ngoài tiểu phàm ca ca, con sẽ không gả cho ai khác. Con trai của một tên ngốc, hắn ta có gì tốt? Hơn nữa, hắn ta đã mất tích 10 năm rồi. Vân Tú Đỗ, mẹ của Vương Phi Huyên, ai mà biết hắn ta còn sống hay không? Mẹ nói cho con biết, tuổi xuân con gái chỉ có vài năm, bỏ lỡ rồi thì đừng hối tiếc. Cho dù Diệp Phàm có trở về, ta cũng không cho phép con gả cho hắn. Con trai của một tên ngốc, không xứng với con gái của ta. Tiểu Huyên, Phàm ca ca, anh đã về rồi. Cuối cùng cũng trở về. Nhớ anh nhiều lắm, anh cũng nhớ em nhiều lắm. Đúng là vô phép tắc. Thúc thúc, xin người bớt giận. Hôm nay cháu đến đây là để cầu hôn. Đây là quà cháu mang đến cho hai bác. Rượu này là rượu Mao Đài 20 năm, còn trà này cũng là trà 100 năm. Cầm đồ của cậu đi đi, mang về cho cha ngốc của cậu. Cha, sao cha lại nói như vậy? Đây là tấm lòng của Phàm ca ca. Ai cần tấm lòng của hắn ta chỉ bằng hắn ta mà cũng muốn cưới con gái ta. Ta nói cho cậu biết, Tiểu Huyên nhà ta là đệ nhất mỹ nhân Vân Thành. Những kẻ muốn cưới con bé nhiều vô số kể. Chỉ với một đứa con trai của tên ngốc như cậu, có xếp hàng đến bao giờ cũng không đến lượt cậu. Cậu không có tư cách cưới con gái ta. Hôm nay Dương công tử sẽ đến nhà ta cầu hôn, đừng ở đây làm phiền nữa. Cầm đồ của cậu rồi cút đi cho ta. Thúc thúc, bá mẫu, cháu và Tiểu Huyên đã đính hôn từ trước rồi. Hơn nữa, chúng cháu bây giờ đã đến tuổi kết hôn rồi. Hai bác, đây là muốn nuốt lời sao? Hôn sự của hai đứa chúng ta vốn chưa đồng ý. Ông cụ năm đó cũng thật là, dù sao thì bây giờ hai ông cụ đều không còn nữa. Vậy hôn sự của Tiểu Huyên là do chúng ta quyết định. Nếu con gái ta mà gả cho con trai của một tên ngốc thì Vương gia ta sẽ trở thành trò cười lớn nhất Văn Thành. Hôn sự của hai đứa bây giờ hủy bỏ. Cha quá đáng lắm. Con và Phàm ca ca là thanh mai trúc mã. Ngoài anh ấy ra, con sẽ không gả cho ai khác. Ngoài Tiểu Huyên, anh không cần ai khác. Nói cưới là cưới được sao? Cậu có gì mà đòi cưới? Ta nói cho cậu biết, những kẻ theo đuổi Tiểu Huyên nhà ta ở Vân Thành ít nhất cũng là công tử có gia sản cả tỷ. Cậu chỉ với chút trà với rượu vớ vẩn mà cũng muốn cưới Tiểu Huyên nhà ta. Cậu cũng xứng sao? Cậu xứng sao? Con không cần Phàm ca ca phải có gì cả, chỉ cần anh ấy có một trái tim yêu con là được rồi. Cầm miệng lại đi, nhìn cái dáng vẻ của con kia. Ta nói cho con biết, thời buổi này có tiền mới có tư cách nói chuyện tình cảm. Không có tiền, con lấy gì ra mà nói chuyện tình cảm hả? Không nói đến công tử Dương, mà ngay cả những công tử đến hỏi cưới trước đây, sinh lễ cũng đều lên đến chục triệu. Chú, vậy con hỏi chú, rốt cuộc con phải bỏ ra bao nhiêu tiền mới có thể cưới được Tiểu Huyên? 1 tỷ. Không có 1 tỷ thì đừng hòng cưới con gái tôi. Ba biết rõ Tiểu Phàm ca không thể nào lấy ra được số tiền đó. Ba làm vậy chẳng phải là cố tình làm khó anh ấy sao? Ba chính là muốn làm khó nó. Ba muốn cho nó biết khó mà lui. 1 tỷ nhiều lắm sao? Nếu để cho các công tử khác biết, chỉ cần 1 tỷ sính lễ
Họ chẳng phải sẽ tranh nhau, chen lấn đến hỏi cưới sao? Không phải đâu chú. Chú làm vậy là đang bán con gái, chứ không phải đang gả con gái. Hơn nữa, sinh lễ bây giờ đã vô lý đến vậy rồi sao? Ai bán con gái? Tôi nói cho cậu biết, cậu đưa được thì đưa, không đưa được thì cút ngay cho tôi. Cậu không đưa được, tự nhiên sẽ có người đưa được. Công tử Dương sắp đến rồi, đừng có đứng đây chắn đường. Không hay ho đâu, cút nhanh đi. Số sinh lễ 1 tỷ này tôi đưa. Công tử Dương đến rồi, mời ngồi. Mời. Bá phụ, hôm nay con Dương Tiêu, công tử Dương gia đặc biệt đến đây để cầu hôn Tiểu Huyên. Tốt. Bá phụ, đây là biệt thự Bàn Vân Sơn Trang, trị giá 30 triệu. Đây là ngọc bích đế vương thượng hạng, chế tác thành ngọc như ý, trị giá 15 triệu. Đây là vòng cổ kim cương do bậc thầy thiết kế nổi tiếng thế giới, đích thân thiết kế, Mãn Thiên Tinh Thần, trị giá 10 triệu. Ngoài những thứ này ra, còn có số sinh lễ 1 tỷ mà bá phụ vừa đề cập. Chỉ cần bá phụ đồng ý giao Tiểu Huyên cho con, thì những thứ này đều là của bá phụ. Công tử Dương, cậu thật là hào phóng. Tiểu Huyên mà lấy được cậu thì đúng là phúc phận của con bé. Đúng. Được, tôi đồng ý. Chỉ là có con cóc ghẻ muốn ăn thịt thiên nga, cứ bám giết ở đây không chịu đi. Thằng nhóc, tao cho mày 3 giây biến khỏi tầm mắt của tao, nếu không tao sẽ đánh gãy chân mày. Tôi và Tiểu Huyên đã có hôn ước, người nên cút là anh. Một thằng nhóc nghèo kết xác mà 1 tỷ sinh lễ cũng không lo nổi, cũng đòi cưới Tiểu Huyên. Trước khi tao nổi giận thì cút ngay cho tao. Ai nói với anh là tôi không đưa ra được? Chỉ là tôi cảm thấy Tiểu Huyên trong lòng tôi là vô giá, không nên nói chuyện bằng tiền bạc. Ngươi đang sỉ nhục cô ấy. Ngươi nói hay như hát, vẫn không lấy ra được sao? Nếu ngươi không cút thì đừng trách ta vô lễ. Người đâu? Đánh tên nhóc này ra ngoài cho ta. Tiểu Phàm ca ca. Không sao, chỉ 2 tên rác rưởi này không làm anh bị thương được. Em tránh ra một chút, đừng để bị thương. Cậu thật là khoác lác. 2 vị này vừa nhìn là cao thủ nhất đẳng, cậu còn không mau quỳ xuống cầu xin Dương công tử tự mình cút ra ngoài, khỏi phải chịu đau đớn. Bá phụ nói không sai, 2 tên vệ sĩ của ta đều là cao thủ. Nếu ngươi không muốn bị đánh thì ngoan ngoãn quỳ xuống cầu xin, sau đó tự mình cút đi, đừng quấy rầy Tiểu Huyên ở đây. Ngươi nói lắm lời quá. Muốn đánh thì mau đánh. Được. Tên nhóc, ngươi chán sống, vậy thì đừng trách ta. Lên cho ta, đừng nương tay, cẩn thận. Đây là cao thủ nhất đẳng sao? Ta thấy là rác rưởi trong số rác rưởi. Tiểu Phàm ca ca, lợi hại quá. Dương công tử, có phải đến lượt ngươi rồi không? Tên nhóc, ta cảnh cáo ngươi đừng làm loạn. Ta là thiếu gia của Dương gia, thế gia hàng đầu Vân Thành. Nếu ngươi dám động thủ với ta, ta sẽ khiến ngươi không có chỗ đứng ở Vân Thành. Diệp Phàm, cậu muốn làm gì? Cậu thật sự dám động thủ với Dương công tử sao? Nếu Dương gia nổi giận, Diệp gia các ngươi ở Vân Thành sẽ thật sự không còn chỗ đứng nữa. Thì ra là Diệp gia. Chỉ là Diệp gia còn con mà cũng dám động thủ với ta. Tin hay không bây giờ? Ngay lập tức ta có thể khiến Diệp gia các ngươi phá sản không? Công tử, cậu còn chưa biết sao? Hắn là con trai của tên ở rể ngu ngốc nhà họ Diệp. Con trai của một tên ở rể ngu ngốc mà cũng dám động thủ với ta. Mau thả ta ra, sau đó ngoan ngoãn hủy hôn ước với Tiểu Huyên. Nếu không, ta sẽ khiến người mất không toàn thây. Diệp Phàm,
Cậu còn không mau thả ra. Nếu làm Dương công tử bị thương ở Vương gia, đó chính là bất kính với ta. Chuyện hôn sự của ngươi và Tiểu Huyên đừng hòng. Thúc thúc, lúc nãy thúc đòi 1 tỷ tiền sính lễ, Dương tiêu này cho thúc cũng chỉ hơn 1 tỷ. Nếu bây giờ con cho thúc 2 tỷ, thúc có thể đồng ý hôn sự của chúng con không? Cậu nói cái gì? Cậu cho 2 tỷ? Cậu, con trai của một tên ở rể ngu ngốc, cậu cho nổi sao? Giành nữ nhân với ta, cậu chưa có tư cách đó. Cậu có thể lấy ra 2 tỷ. Cậu có 2 tỷ, cậu lấy ra xem nào. Tiểu Phàm ca ca, huynh đừng nói lời khoác lác như vậy. Cho dù huynh không có tiền, muội cũng sẽ gả cho huynh mà. Nếu cậu thật sự có thể đưa ra 200 triệu, ta sẽ để Tiểu Huyên gả cho cậu. Được. Nếu con thật sự đưa ra 200 triệu, chú liền đáp ứng. Không nuốt lời, tuyệt đối không nuốt lời. Thẻ này có 4 tỷ 995 triệu. Nếu chú đồng ý hôn sự này, toàn bộ thẻ này cho các người. 5 tỷ. Cậu đừng có đùa ta chứ. Cái này của cậu chẳng lẽ là do ngân hàng Thiên Địa phát hành, có thật không vậy? Chú kiểm tra đi. Muốn lừa gạt ta sao? Ta bây giờ sẽ kiểm tra. Thật sự có 5 tỷ. Điều này không thể nào. Cậu, con của một tên ở rể ngu ngốc, sao có thể có nhiều tiền như vậy? Toàn bộ tài sản nhà họ Diệp các ngươi cộng lại cũng sẽ không vượt quá 1 tỷ. Sao vậy? Bây giờ sự thật bày ra trước mắt rồi. Muốn nuốt lời sao? Nhóc con, cái thẻ này có phải của cậu không vậy? Đây chính là chí tôn hắc thẻ của Long Đằng tập đoàn. Sao lại ở trong tay ngươi? Nói, có phải ngươi ăn trộm không? Tên tiểu tử nhà ngươi lấy thẻ ăn trộm làm lễ vật. Nếu chuyện này bị Long Đằng tập đoàn phát hiện, sẽ liên lụy đến Vương bá phụ đấy. Diệp Phàm, cậu có ý gì hả? Cậu có dụng ý gì? Chúng ta không gả Tiểu Huyên cho cậu, cậu liền hại chúng ta có phải không? Tiểu Huyên, con xem, con nhìn rõ bộ mặt này chưa? Có phải không? Tiểu Huyên, không sao. Bá phụ bá mẫu, Dương gia chúng tôi vẫn luôn hợp tác với Long Đằng tập đoàn. Tôi bây giờ sẽ gọi điện cho Long đại tiểu thư, bảo cô ấy đến đây. Tên tiểu tử nhà ngươi dám ăn trộm chí tôn hắc thẻ của Long Đằng tập đoàn, nộp mạng đi. Tiểu Phàm ca ca, thẻ này không phải thật sự là đồ ăn trộm chứ? Huynh mau trả lại đi. Huynh xem Long đại tiểu thư đến đây, kẻ tiêu đời sẽ là ai? Sắp mất đến nơi rồi mà còn cứng miệng. Cậu cứ chờ đấy. Long đại tiểu thư, tôi là Dương Tiêu của Dương thị tập đoàn. Tôi phát hiện có người ăn trộm thẻ đen chí tôn. Tên đó hiện đang ở Vương gia, đã bị chúng tôi khống chế. Cô mau đến đây đi. Long đại tiểu thư nói rồi, cô ấy đang ở gần đây, lập tức sẽ đến. Đến lúc đó, ta xem ngươi còn cứng miệng được không? Dương công tử, lát nữa Long đại tiểu thư đến, cậu phải nói giúp chúng tôi vài lời tốt đẹp nhé. Chúng tôi với tên tiểu tử này không có một chút quan hệ. Chuyện chí tôn hắc thẻ kia chúng tôi hoàn toàn không biết. Bá phụ bá mẫu yên tâm, sau này chúng ta chính là người một nhà. Tôi nhất định sẽ nói giúp mọi người vài lời tốt đẹp. Kẻ gây tội chính là tên tiểu tử này, không liên quan đến các người. Vậy thì tốt. Con còn đứng bên cạnh tên nhóc đó làm gì? Một lát nữa Long đại tiểu thư đến, con tưởng con với hắn là một ruột. Con không. Con tin tưởng Tiểu Phàm ca ca, huynh ấy sẽ không trộm đồ. Cô đừng để bị tên nhóc này lừa. Long đại tiểu thư mà trách tội xuống thì sẽ liên lụy đến cô đấy. Mau lại đây. Tôi nói này, Dương đại thiếu gia, cậu chắc chắn tấm thẻ này là do tôi trộm, hay là chúng ta đánh cược một ván? Đánh cược? Cậu lấy gì ra mà đánh cược với tôi? Chúng ta cược rằng lát nữa Long đại tiểu thư đến là sẽ tát vào mặt tôi, hay là tát vào mặt cậu? Nực cười. Một tên trộm cắp như cậu cũng xứng đánh cược với tôi sao? Sao? Không dám sao? Ai nói tôi không dám? Được. Vậy chúng ta cược. Nếu tôi thua, tôi sẽ nghe theo mọi sự sắp xếp của các người. Ngoài ra, chuyện hôn sự của tôi và Tiểu Huyên từ hôm nay coi như hủy bỏ.
Nhưng nếu cậu thua, cậu lập tức cút khỏi đây cho tôi. Sau này không được đến quấy rầy Tiểu Huyên nữa. Còn nữa, số sính lễ cậu mang đến, tất cả đều để lại cho bá phụ bá mẫu. Dám không? Tiểu Phàm ca ca, em yên tâm, em là bảo bối của anh, làm sao anh có thể để thua được? Được, tôi đồng ý. Nhưng tôi nói cho cậu biết, tôi nhất định thắng. Từ nay về sau, Tiểu Huyên chỉ là người phụ nữ của riêng tôi. Đừng nói quá lời, lát nữa thật sự bị tát vào mặt thì đau đấy. Đồ trộm cắp như cậu, lấy đâu ra dũng khí mà dám ở đây mạnh miệng như vậy? Con đúng thật là, ba thật sự không hiểu nổi. Con trai của một tên ở rể ngu ngốc thì có gì tốt mà có thể khiến con một lòng một dạ đi theo hắn như vậy? Dương công tử, biết bao nhiêu người muốn trở thành người phụ nữ của ngài ấy đều không có tư cách. Hôm nay Dương công tử đến cầu hôn, con lại không bằng lòng. Con rốt cuộc là nghĩ như thế nào? Con và Tiểu Phàm ca ca là lưỡng tình tương duyệt, Dương đại thiếu gia có tốt đến đâu con cũng không thèm. Hơn nữa, chuyện phong lưu của Dương đại thiếu gia còn ít sao? Ba muốn con gả cho hắn, con thà mất còn hơn. Đúng là hồ đồ. Một người ưu tú như Dương công tử, có vài người phụ nữ vây quanh là chuyện hết sức bình thường. Con vậy mà dám lấy tính mạng ra uy hiếp. Trong mắt con có ba là ba con nữa không? Tiểu Huyên là người con yêu thương nhất, con không cho phép bất kỳ ai làm tổn thương nàng. Nếu không phải để mặt ông là cha của nàng, cái tát vừa rồi của ông, tôi thật sự dám chặt tay ông. Cậu thật to gan. Còn muốn chặt tay ta sao? Cậu chẳng phải là con rể nhà họ Vương chúng ta sao? Cậu lại ngông cuồng như vậy. Nếu Tiểu Huyên muốn gả cho cậu, cậu chẳng phải xử hết chúng ta sao? Hắn ta sắp mất đến nơi rồi, cứ để hắn ta vanh váo thêm một chút. Hắn ta bây giờ vanh váo bao nhiêu, một lát nữa sẽ thê thảm bấy nhiêu. Kẻ sắp mất mạng là ngươi. Ta vốn dĩ muốn khiêm tốn một chút, nhưng ba người các ngươi hết lần này tới lần khác khiêu chiến giới hạn của ta. Đừng có dồn ta vào đường cùng. Tôi sợ quá đi mất. Chọc giận ngươi thì sao? Ngươi chẳng phải chỉ giỏi đánh đấm thôi sao? Tập đoàn Long Đằng có nhiều kẻ giỏi đánh đấm lắm. Những người bên cạnh Long đại tiểu thư đều lợi hại hơn mấy tên phế vật này. Ngươi đánh lại được sao? Bây giờ ngoan ngoãn quỳ xuống cầu xin tha thứ đi. Biết đâu ta còn nể mặt Tiểu Huyên mà xin tha cho ngươi, tha cho ngươi khỏi mất mạng. Đúng, Dương công tử nói đúng lắm. Còn không mau quỳ xuống xin Dương công tử tha mạng, kẻo ngươi mất không có chỗ chôn. Dưới gầm trời này, ngoài cha mẹ ta ra, ta chỉ quỳ với một người, nhưng mấy người các ngươi không xứng. Thằng nhóc ngươi thật ngông cuồng. Được, đủ ngông. Thằng nhóc ngươi, ta đã cho ngươi cơ hội rồi. Ngươi không biết trân trọng thì chịu thôi. Ta xem ngươi cứng được bao lâu. Ta thấy ngươi đang chán sống. Thằng nhóc, nghe thấy chưa? Long đại tiểu thư nói ngươi chán sống. Long đại tiểu thư, người đến rồi. Chính là tên nhóc này, ăn trộm thẻ đen Chí Tôn. Cô chính là Long đại tiểu thư. Tên nhóc này lấy thẻ đen ăn trộm được, làm sính lễ tặng cho tôi. Chúng tôi không dám nhận nên mới mời cô đến đây. Chuyện này không liên quan gì đến nhà họ Vương chúng tôi. Dương công tử có thể làm chứng. Đúng vậy, tất cả đều do một mình tên nhóc này làm. Long đại tiểu thư, hắn ta dám ăn trộm thẻ đen Chí Tôn, hoàn toàn không coi cô ra gì. Nhất định phải trừng trị hắn ta. Anh nói muốn trừng trị ai? Đương nhiên là trừng trị hắn ta rồi. Ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Nói rõ ràng, trừng trị ai? Long đại tiểu thư đừng đánh nữa. Kẻ ăn trộm thẻ đen Chí Tôn là hắn ta mà. Sao cô còn đánh tôi? Cô đánh nhầm rồi. Đúng vậy, Long đại tiểu thư, nếu không phải Dương công tử phát hiện sớm, tên nhóc này đã tiêu hết tiền trong thẻ đen của cô rồi. Cuối cùng người thiệt hại là cô đó. Nhà họ Vương các người đúng là có mắt như mù. Diệp Thần Y làm con rể nhà họ Vương, đúng là bất ức cho anh ấy. Long đại tiểu thư, cô nói vậy là có ý gì? Diệp Thần Y tài giỏi, cứu mạng cha tôi. Thẻ đen Chí Tôn của hắn là do chính tay tôi tặng hắn. Hắn tặng các người, vậy mà các người lại không cần. Thật nực cười. Cái gì?
thẻ đó là do cô tặng hắn sao? Không thể nào. Hắn chỉ là con trai của một tên ở rể ngu ngốc, sao có thể là thần y gì chứ? Láo xược. Ngươi còn dám sỉ nhục Diệp thần y, ta sẽ đánh nát miệng ngươi. Long đại tiểu thư, hắn thật sự chỉ là con trai của một tên ở rể ngu ngốc. Trong gen của hắn vốn đã mang sẵn khí chất ngu ngốc, làm sao có thể là thần y gì chứ? Cô đừng để bị hắn lừa. Đúng, Long đại tiểu thư, hắn có bản lĩnh gì? Tôi rõ hơn ai hết. Diệp thần y đã cứu cha tôi, hơn nữa còn chữa khỏi hoàn toàn. Ông nói hắn không có bản lĩnh. Ý của các người là bệnh của cha tôi khỏi cũng là giả sao? Tôi không có ý đó. Vậy ý anh là gì? Tôi nói cho các người biết, các người đắc tội với Diệp thần y chính là đắc tội với Long Đằng tập đoàn chúng tôi, đặc biệt là vương gia các người. Thần y để mắt tới con gái vương gia các người, đó là vinh hạnh của các người. Vậy mà các người còn dám cố ý gây khó dễ. Ai cho các người lá gan đó? Long đại tiểu thư, tôi thật sự không biết quan hệ giữa hắn và cô. Tôi xin cô, xin đừng làm khó vương gia chúng tôi. Làm khó hay không là tùy vào ý của Diệp thần y. Tiểu Phàm, giúp ta cầu xin Long đại tiểu thư đi. Thúc, chắc chắn là thúc tìm nhầm người rồi. Tôi chỉ là con trai của một tên ở rể ngu ngốc, chẳng có bản lĩnh gì. Tiểu Huyên, con khuyên hắn đi. Cha, vậy chuyện hôn sự của con và Tiểu Phàm ca ca? Đồng ý, ta tuyệt đối đồng ý. Lần này không nuốt lời nữa. Không nuốt lời nữa. Nếu nuốt lời sẽ không mất tử tế. Long tiểu thư, nếu bọn họ đã biết sai rồi, hay là chúng ta đừng nhằm vào vương gia nữa. Thể diện của Diệp thần y ta đương nhiên phải nể. Nếu Diệp thần y đã cầu xin cho các người rồi, vậy ta sẽ không truy cứu nữa. Cảm ơn Long đại tiểu thư. Vị Dương đại thiếu này, chúng ta có giao kèo với nhau. Ngươi xem mặt ngươi đã sưng vù lên rồi. Tâm phục khẩu phục chưa? Ngươi đừng có ngông cuồng. Nếu không có Long đại tiểu thư chống lưng, ngươi tính là cái gì? Ngươi còn dám sỉ nhục Diệp thần y? Được, ta tuyên bố, từ hôm nay trở đi, Long Đằng tập đoàn và Dương gia chấm dứt hợp tác, tất cả dừng lại và vĩnh viễn phong sát nhà họ Dương. Ta muốn xem thử còn ai dám làm ăn với nhà họ Dương. Nhà họ Dương các ngươi cứ chờ mà cút khỏi Vân Thành đi. Long tiểu thư, tôi sai rồi, xin cô đừng phong sát nhà họ Dương. Nếu không, nhà họ Dương chúng tôi thật sự tiêu đời rồi. Vừa rồi ngươi không phải rất ngang ngược sao? Bây giờ sao không ngang ngược nữa? Diệp thiếu, tôi sai rồi, xin cậu nói giúp tôi vài lời. Tôi lắm mồm, ngươi đáng mất mạng. Nhưng tại sao ta phải giúp ngươi cầu xin? Ta cho ngươi 3 giây, cút khỏi mắt ta ngay. Nếu không, ta sẽ bẻ gãy chân ngươi. Dù nhà họ Dương có phá sản, cũng sẽ kéo các ngươi xuống địa ngục cùng. Ai cho nhà họ Dương lá gan dám bắt nạt con trai ta? Ba, sao ba lại tới đây? Lâm tiên sinh, vậy đi, tôi xin tự giới thiệu lại bản thân. Ta là Lâm Hải, người thừa kế của Lâm thị nhất tập Trung Nguyên. Hôm nay tới đây là vì hôn sự của con trai ta, Diệp Phàm. Đây là sính lễ cho nhà họ Vương, tổng giá 3 tỷ. Còn đây là quà ta tặng cho con dâu tương lai, Tiểu Huyên. Nếu Tiểu Huyên có thể trở thành con dâu của Lâm Hải ta, vậy thì con sẽ là tổng giám đốc của tập đoàn Thượng Lâm, trị giá 100 tỷ. Lâm gia chủ, không ngờ ngài lại là người thừa kế của Lâm thị nhất tập Trung Nguyên. Lâm thị nhất tập ở Trung Nguyên là một gia tộc giàu có, giá trị thị trường đã vượt quá 5.000 tỷ rồi. Long Đằng tập đoàn chúng tôi cũng chỉ gần 1.000 tỷ mà thôi. Đúng vậy, 20 năm trước ta đã gặp mẹ của Tiểu Phàm. Khi đó ta đã biết nhà họ Lâm không đồng ý cho ta cưới Ngọc Thục. Vì vậy ta đã giấu thân phận cùng Ngọc Thục, gây dựng cơ nghiệp của nhà họ Diệp.
Sau đó xảy ra chuyện mê man 20 năm. Ba, những gì ba nói đều là sự thật sao? Giờ tôi rất hối hận. Năm đó, đáng lẽ nên nói cho mẹ con biết sớm hơn thân phận thật sự của ta. Nếu không, mẹ con đã không phải chịu nhiều khổ cực như vậy. Lâm tiên sinh, cái đó, xui ra. Trước khi ngài đến, chúng tôi đã đồng ý hôn sự của Tiểu Phàm và Tiểu Huyên. Sau này chúng ta sẽ là người một nhà. Tôi đã nói từ lâu rồi, thằng bé Diệp Phàm này nhất định sẽ làm nên chuyện lớn. Mẹ, vừa rồi mẹ đâu có nói vậy. Con bé này. Thôi được rồi. Vì hai vị đã đồng ý, vậy thì tốt quá rồi. Tiểu Huyên, bản hợp đồng này hãy nhận lấy. Làm con dâu của ta, Lâm Hải, không thể quá sơ sài. Tiểu Huyên, mau nhận lấy đi. Tấm lòng của ba, cầm lấy. Cảm ơn ba. Tốt. Vừa rồi con nói muốn kéo cả nhà họ Diệp xuống địa ngục. Nhà họ Dương các người xứng sao? Lâm quản gia, hôm nay sẽ để nhà họ Dương diệt vong. Vâng, gia chủ. Long tiểu thư, lần trước cô giúp đỡ, tôi rất cảm ơn. Nếu được, tập đoàn Lâm Thị và tập đoàn Long Đằng có thể triển khai hợp tác sâu rộng. Cô có hứng thú không? Lâm gia chủ, ngài quá khách sáo rồi. Được hợp tác với tập đoàn Lâm Thị, đó là vinh hạnh của tập đoàn Long Đằng chúng tôi. Được. Vậy để ngày khác, tôi sẽ đích thân đến tập đoàn Long Đằng bàn chuyện hợp tác. Anh Vương, chuyện hôn sự của Tiểu Phàm và Tiểu Huyên, chúng ta cũng nên sớm tìm thời gian định đoạt thôi. Ta mong chúng nó sớm thành hôn. Chẳng phải chúng ta sớm được bế cháu sao? Đúng. Mọi thứ đều nghe theo sự sắp xếp của anh. Được. Vậy tôi xin phép cáo từ trước. Mời anh đi thong thả. Tiểu Huyên, anh cũng đi trước đây. Tối nay anh sẽ đến tìm em. Xin chào. Giúp tôi lấy cái này. Là cái này phải không, thưa ngài? Cửa hàng chúng tôi là thương hiệu quốc tế nổi tiếng. Cái rẻ nhất cũng phải hơn 10 vạn. Anh có khả năng mua nổi sao? Anh dùng bàn tay bẩn thỉu của anh làm bẩn nó rồi. Chúng tôi bán kiểu gì đây? Cô nghĩ tôi mua không nổi sao? Chẳng phải sao? Nhìn anh, không giống người mua nổi. Còn nữa, đến lúc chúng tôi mang đến cho anh xem, anh lên mạng tìm hàng giả, lừa gạt mấy cô gái trẻ. Cô có phải quá coi trọng ngoại hình rồi không? Nhân viên phục vụ, mang dây chuyền mẫu mới nhất trong cửa hàng ra đây. Trần thiếu, ngài đến rồi ạ. Cửa hàng chúng tôi vừa về một lô hàng mới, tôi sẽ lấy cho ngài ngay. Đều là khách hàng, sao lại nhiệt tình với hắn ta như vậy? Khách hàng cũng phải phân cấp bậc. Loại người nghèo kiết xác như anh, đừng có lãng phí thời gian của chúng tôi nữa. Tiểu Anh, mau đuổi hắn ta ra ngoài cho tôi, đừng làm ảnh hưởng đến tâm trạng của Trần thiếu. Đây chẳng phải là con trai của tên con rể ngốc nhà họ Diệp. Vương Vũ Huyên, chị họ của Vương Phi Huyên. Diệp Phàm sao? Anh chưa mất ở ngoài sao? Vũ Huyên, sao cô lại quen biết loại người này? Trần thiếu không biết đấy thôi. Đây chính là con trai của tên con rể ngốc nhà họ Diệp, Lâm Hải. Trò cười của cả Vân Thành. Còn tưởng anh ta lớn lên cũng là một tên ngốc. Không ngờ sau đó lại biến mất 10 năm. Tôi còn tưởng anh ta mất ở ngoài rồi. Thì ra anh chính là con trai của tên con rể ngốc nổi tiếng. Khó trách lại nghèo nàn thế này. Tôi nghe nói năm đó mẹ anh, Diệp Ngọc Thục, Trần Mộ, thiếu gia Trần gia, cũng là mỹ nhân số 1 Vân Thành. Biết bao người muốn được gần gũi, sao lại cứ ở bên một tên ngốc hơn 20 năm trời. Đúng là phí của trời. Diệp Phàm, anh định mua nhẫn đi tìm đứa em họ xui xẻo của tôi, Vương Phi Huyên đấy sao? Vương Phi Huyên là mỹ nhân số 1 Vân Thành. Nghe nói Dương thiếu cũng muốn có được cô ấy. Tên vô dụng này có quan hệ gì với Vương Phi Huyên? Chẳng phải năm xưa hai ông giả định sẵn hôn ước sao? Tên vô dụng này và Vương Phi Huyên là thanh mai trúc mã. Cái gì? Thằng nhãi này dám là vị hôn phu của Vương Phi Huyên? Đồ bỏ đi. Cậu là hạng gì mà tranh giành đàn bà với Dương thiếu? Dương gia chính là thế gia nhất lưu ở Vân Thành. Đúng là không biết điều.
Liên quan gì đến anh? Cái mà tôi vừa nói, tôi không cần nữa. Lấy chiếc nhẫn đắt nhất của cửa hàng ra cho tôi. Anh có biết chiếc nhẫn đắt nhất ở đây là bao nhiêu tiền không? Cái rẻ nhất anh còn không mua nổi. Anh còn bày đặt mua cái đắt nhất. Bớt đi. Đừng có ở đây làm mất thời gian của tôi nữa. Em gái tôi thật đáng thương. Anh nói Dương Thiếu theo đuổi cô ấy nhiều lần như vậy, đều bị cô ấy từ chối. Nói là đợi anh về. Nếu đi theo loại phế vật như anh, cả đời này coi như hỏng bét. Con trai của một tên ở rể ngu ngốc, muốn đấu với tôi sao? Muốn hơn tôi? Cậu hạng gì? Tiền ăn một bữa của tôi bằng mấy tháng lương của cậu. Cậu lấy gì mà đấu với tôi? Đã nói là con trai của tên ở rể ngu ngốc, biết đâu trong gen đã mang sẵn gen của kẻ ngốc. Trần Thiếu, ngài đừng chấp. Loại rác rưởi không ra gì này, loại người như chúng nó, ngoài khoác lác còn có bản lĩnh gì? Lấy chiếc nhẫn đắt nhất ra cho tôi. Nếu không, cô sẽ hối hận. Khiến tôi hối hận. Khẩu khí của anh cũng lớn đấy. Tôi không lấy đấy. Anh làm gì được tôi? Đồ bỏ đi. Trước mặt bản thiếu gia này, anh có tư cách gì mà ngông cuồng, còn dám dọa người ta? Tôi muốn xem cậu làm thế nào để người ta hối hận. Được. Vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Cửa hàng này của các người tôi mua. Đồ trong tiệm tất cả đều là của tôi. Đồ bỏ đi. Tôi nói anh đúng là có gen của kẻ ngốc. Vừa bị kích động liền hóa ngu. Đồ ngốc vẫn là đồ ngốc. Cậu không hỏi xem cậu muốn mua cửa hàng này cần bao nhiêu tiền sao? Nào, cô nói cho hắn ta biết đi, để hắn ta tỉnh táo lại. Đây là cửa hàng của thương hiệu nổi tiếng quốc tế. Tất cả mọi thứ ít nhất 5 tỷ. Đồ ngốc, nghe rõ chưa? Còn mua cửa hàng, anh cũng tè ra mà soi, xem mình có năng lực đó không. Cô đang nói chuyện đấy sao? Tôi cứ tưởng ai đang đánh rắm. Anh dám sỉ nhục tôi. Đồ bỏ đi. Anh dám sỉ nhục bạn gái tôi. Mau quỳ xuống xin lỗi. Anh còn dám đắc tội với Trần Thiếu, đúng là không biết điều. Anh mau xin lỗi ngay, nếu không tôi gọi bảo vệ đấy. Ép anh xuống đất, đánh cho một trận. Đồ ngốc, nghe rõ chưa? Còn không mau quỳ xuống cho tôi. Tốt nhất là tự tát mình 10 cái thật mạnh. Nếu không thì tôi không tha cho anh đâu. Sao càng lúc càng hôi thế này? Thật vô lý. Trần thiếu gia, anh phải làm chủ cho tôi. Đồ ngu. Tôi cho anh thêm một cơ hội nữa. Mau quỳ xuống xin lỗi. Bằng không, xé nát miệng anh, đánh gãy chân anh, khiến anh thành phế vật. Bỏ ra khỏi trung tâm thương mại này. Bảo vệ, bắt tên này lại, đánh cho hắn một trận, để Trần thiếu gia hạ giận. Ai dám gây sự ở đây? Quản lý, chính là tên này. Hắn dám đắc tội với Trần thiếu gia. Tôi đang bảo bảo vệ dạy dỗ hắn. Quản lý phải không? Vâng. Chuyện hôm nay, nếu cô không cho tôi một lời giải thích thỏa đáng, lần sau sẽ không đến nữa. Trần thiếu gia cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ làm ngài hài lòng. Anh là cái thá gì, dám gây rối ở đây? Có phải chán sống rồi không? Tôi khuyên anh mau xin lỗi Trần thiếu gia đi. Cầu xin Trần thiếu gia tha thứ. Bảo tôi quỳ xuống. Các người cũng xứng sao? Mồm con cứng lắm. Sự kiên nhẫn của tôi có hạn. Hôm nay nếu anh không quỳ, có tin hay không, tôi sẽ sai người đánh gãy chân chó của anh, cũng phải bắt anh quỳ xuống. Khoan đã. Hai người nghĩ kỹ đi. Cửa hàng này sắp đổi chủ rồi. Nếu hai người ra tay bây giờ, tôi sẽ mua lại cửa hàng này. Người đầu tiên bị sa thải chính là hai người. Mua lại cửa hàng của tôi. Chàng trai trẻ, cậu lấy đâu ra dũng khí lớn như vậy để nói những lời này? Tôi có thực lực này, tự nhiên sẽ có dũng khí này. Đồ ngốc vẫn là đồ ngốc. Đến bây giờ vẫn còn cứng miệng, muốn mua lại cửa hàng của tôi. Cậu có năng lực đó không? Bà cứ nói là bán hay không đi. Quản lý, cửa hàng của bà có giá trị 5 tỷ. Bà cứ đồng ý bán cho cậu ta đi, xem cậu ta có thể đưa ra được số tiền này không. Nếu không đưa ra được, tôi đề nghị
lột sạch đầu cậu ta, treo ở trung tâm thương mại, để cậu ta ở Vân Thành mãi mãi không ngẩng đầu lên làm người được. Được. Chủ ý này hay đấy. Để cậu ta biết cái gì gọi là đừng tự tìm đường mất thì sẽ không tiêu đời. Được rồi, chỉ cần cậu đưa ra được 5 tỷ, cửa hàng của tôi sẽ bán cho cậu. Chúng ta cũng đánh cược một phen. Nếu tôi đưa ra được thứ này, anh sẽ vừa quỳ vừa tự tát vào mồm mình, vừa chửi mình là đồ ngu. Được. Nếu anh không mua nổi thì sao? Nếu tôi không mua nổi, tùy các người xử trí. Tốt, tôi đáp ứng anh. Xem hôm nay ta xử anh thế nào. Vậy thì mau lấy ra đi. Tôi đã không đợi được nữa, để làm nhục tên phế vật này. Trong thẻ này có 5 tỷ. Quạch đi. Thẻ đen Chí Tôn. Cái này. Cái gì? Thằng nhãi này sao lại có thẻ đen Chí Tôn của Long Đằng tập đoàn? Thẻ đen Chí Tôn này, nghe nói hạn mức cao nhất là 5 tỷ. Hơn nữa chỉ có 3 cái. Hiện tại chưa nghe nói người ngoài Long Đằng tập đoàn sở hữu. Tôi biết rồi. Cái thẻ này hoặc là giả, hoặc là tên phế vật này ăn trộm. Thẻ đen Chí Tôn này nhất định là giả. Đoán thằng nhãi này cũng không có gan trộm thẻ đen Chí Tôn của Long Đằng tập đoàn. Có lý. Tôi đã nói tên phế vật này sao dám mạnh miệng nói mình có thể mua cả cái tiệm này. Hóa ra lấy một cái thẻ giả ra lừa chúng ta. Tôi nói, anh có phải nghĩ rằng lấy ra một cái thẻ đen Chí Tôn giả là có thể dọa được chúng tôi? Khỉ gió. Có phải tưởng chúng tôi chưa thấy việc đời dễ lừa như vậy sao? Tôi thấy các người thật buồn cười. Thẻ còn chưa quẹt, chắc chắn nó là giả rồi. Anh thật đúng là đá trong hầm cầu, vừa thối vừa cứng. Quản lý, nào, quẹt thẻ cho hắn. Tôi muốn xem cái thẻ giả này có thể quẹt ra 5 tỷ không? Quẹt. Quẹt. Quẹt ra rồi. Thật sự có 5 tỷ. Quẹt ra được rồi. Đúng vậy, cô xem. Đây. Được rồi chứ. Thẻ cũng đã quẹt, tiền cũng đã vào tài khoản. Cái tiệm này bây giờ là của tôi. Nhất định là anh ăn trộm. Được lắm. Anh dám trộm thẻ đen Chí Tôn của Long Đằng tập đoàn, anh tiêu đời chắc rồi. Tên phế vật này gan anh thật lớn, dám trộm thẻ đen của Long Đằng tập đoàn. Trần Thiếu, mau gọi điện báo cảnh sát. Lần này không cần chúng ta ra tay, tên phế vật này sẽ mất không có chỗ chôn. Thẻ này không phải tôi trộm, là Long Giao Vân tiểu thư tặng. Nếu các người không tin, tôi gọi điện thoại cho cô ấy đến đây. Đúng là càng nói càng vô lý. Còn Long đại tiểu thư tặng nữa chứ. Long đại tiểu thư thân phận gì? Anh thân phận gì? Cô ấy quen biết anh sao? Được, anh gọi cho cô ta. Tôi xem anh có thể mời cô ta đến không. Tôi ở Thiên Lam Châu Bảo. Bọn họ nói rằng tấm thẻ đen đó là do tôi ăn trộm. Cô lại đây một chuyến. 5 phút. Tôi chỉ cho anh 5 phút. Tôi muốn xem thử có thể mời được Long tiểu thư đến đây không? Trần Thiếu, anh không thực sự nghĩ rằng hắn ta có thể mời được Long tiểu thư đến đây chứ? Tôi thấy hắn ta chỉ đang câu giờ để lấy lòng. Tốt nhất bây giờ hãy bắt hắn ta lại. Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Bắt lấy. Đợi đã, tiền tôi đã trả rồi. Cửa hàng này bây giờ là của tôi. Cô không phải là quản lý, tôi mới là quản lý, nên bắt cô lại mới đúng. Sắp mất đến nơi rồi mà còn giả vờ sao? Ngậm miệng lại. Cô cũng bị sa thải rồi. Cút. Anh có tư cách gì mà sa thải tôi? Tôi thấy anh nghèo đến phát điên rồi. Các người đang vội đi đầu thai sao? Long tiểu thư, chào cô, tôi là Trần Mộ của Trần Thị tập đoàn. Diệp Thần Y, vừa rồi là ai nghi ngờ tấm thẻ đen Chí Tôn của ngài là đồ ăn trộm? Chính là bọn họ. Thẻ đen Chí Tôn của Diệp Thần Y
Là do chính tay tôi tặng cho cậu ấy. Có vấn đề gì không? Các người dám nghi ngờ? Long Thiên tiểu thư, tấm thẻ đen đó thật sự là cô tặng cho hắn ta sao? Hắn ta chỉ là con trai của tên phế vật nhà họ Diệp, thân phận hèn mọn. Cô là Long tổng cơ mà. Đúng vậy, chắc chắn là bị tên phế vật đó lừa rồi. Cô đừng có mắc lừa hắn ta. Cô là cái thá gì mà dám nghi ngờ thần y? Chán sống. Thần y? Không thể nào. Sao hắn ta lại có bản lĩnh này chứ? Dám bất kính với thần y nữa. Cẩn thận, ta không khách khí với người đâu. Thôi được rồi, bây giờ mọi chuyện đã rõ ràng. Còn nữa, chúng ta đã nói trước rồi. Nếu tôi mua được cửa hàng này, anh phải quỳ xuống, vừa tát vào miệng mình, vừa tự mắng mình. Đồ đại ngốc. Quỳ xuống cho ta. Anh đừng có quá kiêu ngạo. Tôi là thiếu gia của Trần Thị tập đoàn đấy. Anh dựa vào cái gì mà bắt tôi quỳ xuống? Diệp thần y bảo anh quỳ xuống thì anh phải quỳ xuống cho tôi. Nếu không, Trần gia các người cũng không cần phải tồn tại nữa. Hãy để Trần Thị tập đoàn hoàn toàn sụp đổ đi. Long tiểu thư tha mạng, tôi sẽ lập tức dập đầu xin lỗi cậu ấy. Trần gia nho nhỏ cũng dám kiêu ngạo như vậy. Diệp thần y, anh muốn xử lý hắn ta thế nào? Vừa rồi anh vanh váo bao nhiêu, bây giờ lại ngu ngốc bấy nhiêu. Long tiểu thư, hãy để nhà hắn ta biến mất đi. Trong vòng 1 ngày, Trần gia sẽ hoàn toàn phá sản, cút khỏi Vân Thành hoàn toàn. Còn quản lý, cô mở cửa làm ăn, ai vào đây cũng là khách. Mắt chó coi thường người khác. Tôi thấy cái tiệm này không đáng giá 5 tỷ. Vậy đi, tôi cho cô 2 lựa chọn. Thứ nhất, tôi bỏ ra 500 triệu mua lại tiệm của cô. Thứ hai, cho cô vào danh sách đen thương giới, khiến cô hoàn toàn mất đường làm ăn. Không, thần y, tôi sai rồi. Cái đó, ngài rủ lòng thương. Tiệm của tôi 500 triệu có phải là quá ít không? Vậy thì cho vào danh sách đen đi. Không, 500 triệu thì 500 triệu, miễn là không cắt đứt đường sống của tôi. Cô, cút ngay cho ta. Từ hôm nay trở đi, cô chính là quản lý ở đây. Cô lấy cho tôi chiếc nhẫn kim cương tốt nhất trong tiệm. Dạ thưa Diệp tiên sinh, tôi đi lấy ngay. Tôi thật sự ghen tị với Vương Phi Huyên. Giá mà có ngày có một người đàn ông cầm một chiếc nhẫn kim cương lớn như vậy cầu hôn tôi thì tốt biết mấy. Long tiểu thư, cô là con gái của Long tổng. Người theo đuổi cô không đến một đại đội cũng phải một trung đội chứ. Những người đó toàn là đồ bỏ đi, sao có thể lọt vào mắt xanh của Long Giao Vân tôi được chứ? Vậy tôi chúc anh cầu hôn thuận lợi. Biết bổn thiếu gia đến đây sao? Hạng Kim Long, thiếu gia Hạng gia. Cười vui vẻ như vậy. Ngươi là ai? Sao lại vào được Vương gia? Chắc hẳn ngươi chính là đệ nhất mỹ nữ Vân Thành, Vương Phi Huyên. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên tài mạo song toàn, yểu điệu thước tha quá. Ngươi là tên điên nào vậy? Lại chạy đến đây làm càn. Cút ra ngoài cho ta. Vương Phi Huyên, từ hôm nay trở đi, cô chính là nữ nhân của bổn thiếu gia. Theo ta, ta sẽ cho Vương gia người bay cao. Nếu không thì chỉ có thể bị diệt tộc. Anh làm gì vậy? Cậu đúng là đồ điên. Người đâu? Tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Cậu rốt cuộc là ai? Ta là ai? Không cần thiết phải nói cho các người biết. Vương Phi Huyên, ta hỏi cô có hầu hạ bổn thiếu gia không? Kêu mẹ ngươi đi hầu hạ ngươi đi. Tiểu Phàm ca. Tiểu Phàm, thằng nhãi này không biết trời cao đất rộng, còn dám mơ tưởng đến Tiểu Huyên nhà chúng ta. Ngươi có biết con rể ta là ai không hả? Nói ra dọa mất ngươi. Vậy nói ra mau lên, xem có dọa mất ta không. Hắn chính là người thừa kế của Lâm thị gia tộc Trung Nguyên. Cha hắn là gia chủ của Lâm thị gia tộc. Thế nào? Lâm thị gia tộc chính là hào môn đệ nhất Trung Nguyên đấy. Ngươi có sợ không?
Ghê gớm thật. Quả thực ghê gớm. Lâm thị gia tộc này nếu nhìn khắp cả đại hạ cũng có thể xếp vào top 20. Nhưng trước mặt bổn thiếu gia, ngươi không đủ tư cách. Ngươi thật khoác lác. Lâm thị gia tộc có giá trị thị trường 5.000 tỷ. Không đủ tư cách. Ngươi nói ngươi là ai? Ta là ai? Nói ra thì hết vui rồi. Ta cho các ngươi thêm một cơ hội nữa. Vương phi huyên hầu hạ bổn thiếu gia thì vương gia sẽ không có chuyện gì. Nếu không, ta sẽ cho vương gia trong nháy mắt biến mất khỏi Vân Thành. Ta thấy cơ hội của ngươi chẳng ra sao cả. Vậy ta cũng cho ngươi một cơ hội. Bây giờ ngươi quỳ xuống tại đây, bò ra ngoài. Như vậy ta sẽ cân nhắc không đánh gãy chân ngươi. Lâm thị nhất tộc các ngươi trước mặt ta chẳng là cái thá gì. Thế này đi, hiện tại bên cạnh ta đang thiếu một tên nô tài. Nếu ngươi có thể làm tên nô tài này, ta sẽ cân nhắc không lấy mạng ngươi. Nếu không, ta không chỉ lấy mạng ngươi, mà còn khiến cho Lâm gia ngươi gà chó không yên. Ta thấy ngươi chính là một tên nô tài rồi. Ta không quan tâm ngươi là ai, nhưng ta khuyên ngươi trước mặt ta đừng có ngông cuồng như vậy. Biết ra vẻ ta đây trước mặt ta là hậu quả gì không? Ta không biết, ta cũng không muốn biết. Nhưng nếu ngươi còn ngông cuồng như vậy, ta có thể dạy ngươi làm người. Dạy ta làm người? Có gan lắm. Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Ngươi mau quỳ xuống, làm chó nô tài của ta. Nếu không thì kẻ phải mất chính là ngươi. Tiểu tử, có gan thì truy mạnh, lấy mạng hắn. Thiếu gia muốn ngươi làm chó nô tài của hắn, đó là vinh hạnh của ngươi. Nếu ngươi không tuân theo, vậy thì phải mất. Truy mạnh. Đứng thứ 103 trên bảng rồng đại hạ. Thiên giai võ giả, sở trường tốc độ, hiệu là thần hành thái bảo phải không? Từng ở tập đoàn quân phong hành Nam Cương đảm nhiệm chức đại đội trưởng. Nhưng 3 năm trước, do sai lầm chỉ huy của ngươi, toàn bộ đội viên của các ngươi đều tử trận, ngoại trừ ngươi. Từ đó ngươi rời khỏi quân phong hành. Nhưng ta không ngờ tới ngươi lại chạy đến đây làm chó cho người khác. Thật sự làm ô nhục danh tiếng quân phong hành. Ngươi lại biết rõ ràng như vậy. Ngươi rốt cuộc là ai? Chẳng lẽ ngươi cũng từng ở trong quân đại hạ? Ta là ai? Ngươi không cần biết. Nhưng đã chọn làm chó, ta sẽ giúp ngươi trở thành một con chó thực sự. Kẻ biết đến danh truy mạnh của ta nhiều vô số kể. Nếu ngươi biết thân phận của thiếu gia, ngươi sẽ không nói như vậy. Hôm nay dù ngươi là ai, đều phải mất. Thần hành thái bảo. Hôm nay ta sẽ khiến ngươi biến thành tàn phế. Khẩu khí thật lớn. Điều này không thể nào. Làm sao có thể bắt được ta? Thần hành thái bảo, tốc độ của ngươi quá chậm, như ốc sên, mất mạng đi. Ngươi phế chân ta rồi. Đại hạ không còn thần hành thái bảo nữa. Đây chính là hình phạt lớn nhất của ta dành cho ngươi. Thiếu gia, ngay cả truy mạnh cũng không bảo vệ được ngươi. Phế vật. Cái gì mà cao thủ bảng rồng? Bộ dạng bây giờ của ngươi, ta càng ngày càng thích ngươi. Làm chó nô tài của ta, ta có thể cho ngươi vô số tiền tài và mỹ nữ. Thế nào? Ngại quá, ta đã có Tiểu Huyên rồi. Đàn bà, ta không còn để mắt đến ai khác nữa. Còn tiền tài, ta không thiếu. Chỉ là một nữ nhân thôi mà. Ngươi chưa từng thấy nữ nhân sao? Đúng là Lâm thị nhất tộc các ngươi quả thật có chút tài sản. Nhưng ngươi có tin chỉ một câu nói của ta là có thể khiến gia tộc ngươi hoàn toàn phá sản. Ta coi trọng ngươi là vinh hạnh của ngươi. Ngươi đừng có tưởng bản thân mình là cái thá gì. Vậy ngươi có tin bây giờ ta có thể đánh ngươi thành chó? Ta nói cho ngươi biết, ta là thiếu gia của Hạng thị nhất tộc Nam Sở, Hoàng thân quốc thích. Ngươi dám động vào ta? Hạng thị nhất tộc Nam Sở, đó chính là hào môn đệ nhất Nam Cương. Thế lực của họ còn mạnh hơn cả Lâm gia nhất tộc. Tiểu tử, ngươi chẳng phải nói muốn đánh ta thành chó sao? Lại đây, cứ theo này mà đánh, xem có thể đánh mất ta không. Ngươi mà đánh không mất ta, ta coi thường ngươi. Nào.
Ta nói người này, sao lại hèn hạ đến thế? Đuổi theo xin ta đánh. Hôm nay ta sẽ thành toàn cho ngươi. Thằng nhãi danh, ngươi dám đánh ta? Hôm nay ta nhất định phải diệt Lâm gia các ngươi. Hạng thiếu, xin lỗi. Chúng tôi thật sự không biết ngài có lai lịch lớn như vậy. Vâng. Hạng thiếu, ngài có thể quang lâm vương gia chúng tôi, là vinh hạnh của vương gia chúng tôi. Ngài có thể để mắt tới tiểu nữ nhà chúng tôi, là vinh hạnh của tiểu nữ. Thằng nhãi này sao có thể so với ngài? Mẹ, sao mẹ trở mặt còn nhanh hơn lật sách vậy? Mẹ con nói không sai. Diệp Phàm tuy là người Lâm gia, nhưng Lâm gia sao có thể so với Hạng gia? Hạng gia vượt xa Lâm gia. Con theo Hạng thiếu, chẳng phải tốt hơn theo thằng nhãi Diệp Phàm sao? Tôi nói thúc thúc gì? Hai người là cỏ đầu tường sao? Chúng tôi làm vậy có gì sai? Cậu đắc tội chính là Hạng thiếu. Cậu muốn chúng tôi cùng cậu chịu tội sao? Tiểu Huyên, con còn không mau qua đó. Con muốn ở cùng Tiểu Phàm ca ca. Hạng thiếu, xin ngài lượng thứ. Tiểu nữ không hiểu chuyện. Tôi nhất định sẽ khuyên bảo nó thật tốt. Không cần. Nữ nhân bổn thiếu để mắt tới, ai cũng không thoát được. Bổn thiếu muốn lấy mạng ngươi, ai cũng không sống nổi. Vâng, ngài nói đúng. Thằng nhãi, còn không mau quỳ xuống cho Hạng thiếu khấu đầu tạ tội. Thằng nhãi, người biết người đắc tội hoàng thân quốc thích là tội gì không? Còn không mau quỳ xuống khấu đầu cho ta. Nếu không, ta sẽ khiến Lâm gia các ngươi ở Trung Nguyên tan thành mây khói. Vậy ngươi có tin chỉ cần ta một câu nói, Hạng thị nhất tộc các ngươi cũng sẽ trở thành lịch sử không? Thằng nhãi, ta nói ngươi đầu óc bị uống nước rồi, phải không? Ngươi không nghe rõ sao? Ta là hoàng thân quốc thích, ngoài đương kim quốc chủ và đại hạ đế sư ra, ai dám xét xử Hạng gia chúng ta? Vậy hôm nay ta sẽ nói cho ngươi biết, ta chính là đại hạ đế sư. Nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Đừng nói ngươi chỉ là một hoàng thân quốc thích còn con, dù đương kim quốc chủ hôn quân vô năng, ta cũng đánh không tha. Ngu ngốc, đúng là một tên đại ngu ngốc. Còn không mau quỳ xuống khấu đầu nhận lỗi với ta. Nếu không, chỉ bằng ngươi mạo danh đại hạ đế sư tội này, Lâm gia các ngươi sẽ bị chu di cửu tộc. Tiểu Phàm ca ca, phải làm sao bây giờ? Hay là huynh xin lỗi thêm lần nữa đi, chúng ta không đấu lại hắn. Tiểu Huyên, em phải tin ta. Một cái Hạng thị tộc nhỏ nhoi, trong mắt ta chỉ là cái rắm. Các người thân là hoàng thân quốc thích, ngày ngày thâm thụ hoàng ân, lại không biết báo đáp, cả ngày khi nam bá nữ, mượn thế hiếp người. Hôm nay ta sẽ bắt đầu từ ngươi, chỉnh đốn lại cho tốt. Hạng thị nhất tộc các ngươi, ngươi dám? Hạng thiếu là hoàng thân quốc thích, ngươi dám đánh hắn, Lâm gia các ngươi liền xong đời. Hai người các ngươi, nếu không phải cha mẹ của Tiểu Huyên, tôi thật nên cho các người hai cái tát. Ngươi dám sao? Ta coi như cho ngươi 100 lá gan, ngươi cũng không dám. Xem ta có dám không? Ta nhất định phải hành hạ Lâm gia các ngươi, đều đáng mất mạng. Hôm nay ta không lấy mạng ngươi, nhưng ta cho ngươi biết cái gì gọi là thế lực, cái gì gọi là quyền thế. Đau quá. Ngươi làm gì ta vậy? Về nhà mua một cái quan tài, chớ mất mạng đi. Diệp Phàm, sao ngươi dám đối xử với Hạng thiếu như vậy? Ngươi mất mạng chắc rồi, Lâm gia cũng không bảo vệ được ngươi, kẻ xong đời là Hạng gia. Ngươi cứ chờ đấy, ta không diệt Lâm gia các ngươi, ta thề không làm người. Hạng thiếu, xong rồi. Nếu Hạng thiếu làm liên lụy đến vương gia chúng ta, vương gia sẽ theo đó mà xong đời. Con mau đi tìm Hạng thiếu, phục vụ cho tốt, đừng để hắn giận dữ với vương gia chúng ta. Con không đi, con muốn làm ta tức sao? Lâm gia làm sao so được với Hạng gia? Con đi theo tên tiểu tử này, vương gia chúng ta sẽ cùng nhau xong đời. Một Hạng gia còn con, có gì đáng sợ? Cha, con bị người ta đánh. Cha, kẻ nào dám động đến con trai ta? Là Trung Nguyên Lâm thị nhất tộc, một tên tiểu tử. Bây giờ con rất đau, thù này không trả, con thề không làm người. Trung Nguyên Lâm gia, hắn thật to gan.
Lâm gia tuy ở Trung Nguyên được coi là hào môn đệ nhất, nhưng trước mặt Hạng gia ta, hắn chỉ là cái rắm. Mau đi, mời Giang Ngự Y đến cho ta. Cha, tên tiểu tử đó có chút bản lĩnh, cả Truy Mạnh cũng không phải đối thủ của hắn. Thiếu gia, Truy Mạnh chính là người đứng thứ 103 trên long bảng, hơn nữa hắn luyện chính là tốc độ. Nói về công phu, hắn còn kém xa. Đừng sợ, Thiên Sát đứng thứ 86 trên long bảng. Hắn ra tay, tên tiểu tử Lâm gia kia chắc chắn phải mất. Con không thể dễ dàng tha cho hắn như vậy. Con muốn từ từ hành hạ hắn đến mất mạng, để hắn mất trong sợ hãi. Mời thiếu gia phân phó. Tôi muốn hủy diệt Lâm gia. Chỉ là một Lâm gia nhỏ bé, dám ngông cuồng với Hoàng thân quốc thích. Truyền lệnh của ta, từ hôm nay trở đi, toàn lực đối phó với Lâm gia. Trong vòng 10 ngày, ta muốn cho Lâm gia tan cửa nát nhà. Diệp Thần Y. Diệp Thần Y có thể đến dược đường của tôi, đúng là vinh hạnh của tôi. Kính xin Diệp Thần Y chỉ giáo. Không có gì để chỉ giáo cả, tôi chỉ đến lấy chút thuốc. Diệp Thần Y cần loại thuốc gì, chỉ cần chỗ tôi có, tuyệt đối không tiếc. Được. Giang Thần Y, mau đi chữa bệnh cho thiếu gia nhà chúng tôi. Hạng thiếu gia mắc bệnh gì? Tôi cũng không biết. Hạng thiếu gia bị người ta đánh, đau đớn khôn xiết. Giang Thần Y, mời ngài. Diệp Thần Y, tôi còn có việc, không thể tiếp được. Nếu cậu cần thuốc gì, cứ tự nhiên lấy. Lão phu xin cáo từ trước. Trên thế giới này, người có thể chữa bệnh này cho cậu ấy, e rằng chỉ có tôi. Lão già đáng ghét. Ông lắc đầu, là ý gì? Rốt cuộc ông có chữa được không? Long Nhi, đừng vô lễ. Giang Thần Y, Long Nhi làm sao vậy? Bệnh của Hạng thiếu gia quả thật rất kỳ lạ, lão phu chưa từng nghe thấy. Xin hỏi Hạng thiếu gia, ngài rốt cuộc là mắc bệnh này như thế nào? Chính là tiểu tử nhà họ Lâm ở Trung Nguyên. Hắn điểm vài cái lên người tôi, đầu tôi đau quá. Xem ra là gặp cao nhân rồi. Lão phu cũng bó tay rồi. Ông là thần y vùng Nam Cương, chẳng lẽ cũng bó tay sao? Hạng gia chủ, đừng vội. Tuy lão phu không có bản lĩnh này, nhưng lão phu quen biết một vị thần y trẻ tuổi, y thuật của cậu ấy rất cao minh. Lão phu tận mắt thấy cậu ấy dùng âm dương sinh tử châm. Nếu có thể mời cậu ấy đến, Hạng thiếu gia nhất định sẽ được cứu. Dưới gầm trời này lại có cao nhân như vậy. Mau mau mời cậu ấy đến đây. Điều kiện gì tôi đều đồng ý. Nói cũng trùng hợp, lúc tôi đến đây, cậu ấy vẫn còn ở dược đường của tôi. Vậy sao? Cậu ấy có thể chữa khỏi cho Long Nhi sao? Tôi có thể cho cậu ấy 100 triệu. Được, tôi gọi điện thoại mời cậu ấy đến. Diệp Thần Y, cậu rảnh không? Ở đây tôi có một bệnh nhân, bệnh tình rất đặc biệt. Lão phu y thuật còn non kém, bó tay rồi. Kính xin Diệp Thần Y, ngài ra tay cứu giúp. Không phải ai tôi cũng cứu. Hạng gia chủ, tính tình của vị thần y kia hơi kỳ quặc. Nếu muốn mời cậu ấy ra tay, gia chủ Hạng gia phải đích thân đi mời. Như vậy cũng coi như là có thành ý rồi. Gia chủ là thân phận gì chứ, hắn lại dám để gia chủ đích thân đi mời hắn? Đúng là nể mặt mà không cần. Nói cho ta biết hắn ở đâu, phải bắt hắn tới đây. Kẻ có bản lĩnh, ít nhiều đều có chút tính khí, kiêu ngạo. Thiên Sát, ngươi đi một chuyến, xem hắn rốt cuộc có tính khí gì. Hắn nếu không đến, đánh gãy chân hắn, lôi hắn về cho ta. Vâng, gia chủ Hạng, hãy suy nghĩ kỹ. Hạng gia ta ở Nam Cương chính là trời. Nếu hắn làm chậm trễ việc chữa bệnh cho Long Nhi của ta, ta sẽ khiến hắn sống giờ mất giờ. Ngay ta nói rõ ở đây, chủ tử nhà ngươi không tam bái cửu khấu đến cầu ta, ta sẽ không đến chữa bệnh cho hắn.
Diệp Phàm, đúng là nể mặt mà không cần. Gia chủ nhà chúng ta là hoàng thân quốc thích, ngươi chỉ là biết chút y thuật thôi. Thật sự coi mình là cái thá gì? Ta bây giờ cho ngươi hai lựa chọn. Một là đi theo ta về chữa bệnh cho thiếu gia nhà ta. Hai là đánh gãy hai chân ngươi, lại đánh dụng hai cái răng cửa của ngươi. Nghe rõ chưa? Hôm nay ta muốn thử xem ai đánh gãy chân ai, ai đánh dụng răng ai. Kính rượu không uống, lại muốn uống rượu phạt phải không? Sao ngươi lại mạnh như vậy? Không muốn mất mạng thì cút nhanh đi. Hạng gia ngươi cũng không chọc nổi đâu. Ngươi không phải đối thủ của bọn họ. Còn nửa tiếng nữa là mất mạng. Đủ cho ngươi cút về rồi. Nói với chủ tử nhà các ngươi, muốn cứu người thì Tam Bái Cửu Khấu đến cầu ta. Cút. Thiên Sát, chuyện gì vậy? Gia chủ, tên tiểu tử đó võ công thật sự quá cao, ta thật sự đánh không lại hắn. Hắn bảo ta chuyển lời cho ngươi, ngươi muốn hắn ra tay. Phải là ngươi tự mình đến. Tam Bái Cửu Khấu, mời hắn. Thiên Sát, Hạng gia chủ, ta đã nói rồi, vị thần y đó tính tình cổ quái, thực lực bất phàm. Bây giờ ngay cả Thiên Sát cũng không phải đối thủ của hắn, chắc chắn là đã chọc giận hắn rồi.